Vì lý do giữ thai mà lừa em gái đi phá thai. Sau khi sự việc bại lộ, cả gia đình bị dân làng vây xem. Mẹ kế vừa khóc vừa gào thét và đòi treo cổ, đổ hết mọi tội lỗi lên người tôi. Không muốn sống nữa. Mẹ đừng nghĩ quẩn mà. Là Lê Hoa bịa đặt. Bóp vào mặt cô ấy đi. Ông chủ làng, ông mau quản lý đi. Xuống dưới kia, đừng để người ta cười nhạo. Lê Hoa cũng không ngờ mọi chuyện lại thành ra như vậy. Ban đầu cô chỉ muốn đuổi Lưu Lạp Mai đi, nhưng không ngờ lại đào ra được chuyện cũ của Vương Phân Phương. Trần Lê Hoa thật đúng là sao chổi. Cô cùng trưởng thôn tung tin đồn nhảm, bôi nhọ người khác. Còn chưa tính toán với tôi. Cô muốn tôi chết à? Dư Xuyên nghe thấy vợ bị mắng, liền nổi giận. Cô có mặt mũi nào mà nói chuyện, mặt cô giống như mông vậy. Người ngoại tình là cô, người hại vợ tôi suýt sảy thai cũng là cô. Thằng nhóc nhà này bị lật tẩy, tức giận đến đỏ mặt. Nó ở nhà thì gà không đẻ trứng, chó không trông nhà. Cả vụ mùa cũng ít đi. Chẳng phải tại số nó khắc gia đình hay sao? Đồ tiện nhân chính là tiện. Giá thịt lợn ở thị trấn đã tăng lên 8 hào năm rồi. Sao cô vẫn tiện như vậy? Người tiện thì ngủ lung tung, miệng tiện thì phun khắp nơi, phun thẳng vào hố phân. Cô có thể làm nổ cả cái hố phân luôn đấy. Cuộc sống thành ra thế này. Trong lòng chẳng có chút tự trọng nào, chai dầu đổ rồi mà cũng không biết đỡ. Lười chảy thây, nuôi một đàn gà trống, đẻ trứng cho ông nội cô đi. Cháu còn chê các người không biết xấu hổ. Ruộng không cày thì lấy đâu ra thu hoạch. Cô nghĩ ai cũng giống bố vợ tôi à? Không làm gì cả, chỉ nuôi con cái cho người khác. Vương Phân Phương không cãi lại được Dư Xuyên, chỉ có thể mắng Lê Hoa để xả giận. Bà mẹ quý giá của cô chính là bị cô khắc chết đấy. Khắc xong mẹ ruột thì đến mẹ kế. Không muốn sống nữa. Trần Lê Hoa, mọi chuyện đều bắt đầu từ cô. Để người ta cười vào mặt. Ánh mắt Lê Hoa trở nên sáng rõ. Cuối cùng, ông già chọn giữa con gái và vợ kế. Và chọn người sau. Ông mắng tôi là sao chổi. Cô cũng nghĩ vậy sao? Mẹ cô là do cô khắc chết. Lần này cô lại định khắc chết mẹ kế à? Đừng phụ sự kỳ vọng của mọi người về cô. Tôi xem cô có thể khắc chết bà ấy không? Lê Hoa đá bay ghế. Vương Phân Phương giãy giụa trong không trung. Sợi dây không chịu nổi sức nặng và đứt. Chết chưa? Với cân nặng của bà ấy và sợi dây mỏng manh này, rơi xuống đất là điều tất yếu. Không phải cô nói bà ấy bị tôi khắc à? Khắc chết chưa? Sau vụ này, Lưu Lạp Mai không thể ở lại làng nữa. Dư Xuyên lấy ra một cây kẹo đưa cho Lê Hoa. Thưởng cho cô đây. Khen thưởng cô đấy. Lần sau nếu cãi nhau, cô cứ dùng chân đá tiếp. Lê Hoa lắc đầu, không có tâm trạng ăn. Há miệng ra, đừng ngại, nhỏ thôi. Về nhà anh cho cô ăn cái to hơn. Hồ hồ nói gì? Nhìn cũng đẹp mà. Đừng lúc nào cũng buồn rầu thế. Ra ngoài đừng làm bậy. Danh tiếng của tôi đã xấu từ lâu rồi, ai thèm quan tâm. Lúc này, ba cậu con trai nhà họ Dương vừa đi ngang qua. Chú ơi, hai người sao chưa về nhà? Người đàn ông vừa rồi còn mạnh miệng nói không quan tâm, lập tức giả vờ đứng đắn. Vợ tôi bị trẹo chân, tôi đang giúp cô ấy kiểm tra. Lê Hoa, anh cõng cô về. Lê Hoa không muốn, đứng yên tại chỗ không chịu động đậy. Teddy, cô muốn mọi người nghĩ chúng ta ra ngoài chơi bời lung tung à? Anh chẳng phải là đồ chơi bời lung tung sao? Còn giả vờ nữa. Cuối cùng, Lê Hoa chọn thỏa hiệp. Được Dư Xuyên cõng đi. Tiếc thật, cô gái xinh đẹp như Lê Hoa mà lại thuộc về anh ta. Nếu mẹ ruột của Lê Hoa, con có thể đến lượt cô ta. Chú là người tốt mà, trước đây chú còn mua kẹo và thuốc lá cho cháu nữa. Cho cô một cái kẹo đã nói người ta tốt rồi. Tránh xa cái thằng họ Dư nhà đó ra. Ban đêm đang ngủ nửa chừng cô thức dậy khóc à. Nó bắt cô đi ném vào núi cho gấu ăn thịt. Nếu nó bắt tôi đi thì cứ mỗi ngày cho tôi kẹo, tôi cũng chịu. Mẹ, thầy giáo con bảo, phía sau lưng không được nói xấu người khác. Cô không thể nói bậy. Chú ấy mua kẹo cho con mà. Cô toàn nói nhiều. Lời của hai mẹ con truyền vào tai Dư Xuyên. Bị dân làng ghét bỏ cũng không phải chuyện 1-2 ngày. Nghe nhiều rồi cũng chẳng quan tâm nữa. Nhưng vợ vẫn đang nằm trên lưng. Cảm nhận thấy thân hình cô ấy cứng đờ. Dư Xuyên trầm giọng hỏi. Sợ tôi à? Đặt tôi xuống.
Dư Xuyên cáu kỉnh đáp lại. Không đặt, tôi nặng thế này. Lỡ anh bị trẹo lưng thì sao? Tôi 140 cân đấy. 140 cân cô biết là bao nhiêu không? Một bao gạo to, cộng thêm một bao khoai tây nhỏ. Dư Xuyên ngẩn người. 140 cân. Phía sau lưng, cô gái lại đá một phát. Có lẽ tăng lên chút rồi. Cũng chỉ khoảng 140 cân thôi. Mang thai thì tăng cân chút có sao đâu. 1, 2, 3. Ha ha ha, một bao gạo to cộng thêm một bao khoai tây nhỏ. Cô định làm tôi cười chết à? Đặt tôi xuống. Lúc cô làm việc ở đội sản xuất, cô nói. Nhà cô 3 đời bị thoát vị đĩa đệm. Không thể vác nặng được. Ai làm lưng cô mệt mỏi. Cô sẽ nằm trên giường nhà người ta không đi. Một bao gạo lớn như vậy tôi sẽ không vác đâu. Nhưng vợ tôi hơn 100 cân vẫn còn sức mà. Nếu cô đè gãy lưng tôi sẽ nằm trên giường không động đậy. Cô sẽ phải chăm sóc tôi từ đầu đến cuối. Dư Xuyên là người có học. Khi tức giận cũng sẽ hét lên. Nhận thấy tâm trạng Lê Hoa đã khá hơn. Dư Xuyên mới hỏi. Vừa rồi tại sao cô lại buồn như mất cha vậy? Ai? Cậu nói xem, có phải số tôi khắc gia đình thật không? Dư Xuyên dừng bước chân lại. Vương Vân Phương nói đúng. Số tôi khắc gia đình. Bát tự của tôi vốn không tốt. May mà cậu sinh ra muộn hơn 10 năm. 10 mấy năm trước, những suy nghĩ vô căn cứ trong đầu cô đều bị nhốt trong chuồng cả. Chúng ta phải tin vào thuyết mê tín. Mẹ sinh tôi ra chưa bao giờ vui vẻ. Những người xung quanh tôi luôn gặp những chuyện không may. Bố tôi từng nhờ người tính toán cho tôi, bảo rằng số tôi khắc gia đình. Lê Hoa lúc ở nhà họ Trần tỏ ra rất mạnh mẽ. Nhưng câu nói số khắc gia đình của Vương Vân Phương thực sự đã chạm đến điểm đau của cô ấy. Ném một cục kính vào hắn, quá rẻ cho hắn rồi. Để tôi đi đập cả cửa kính phía sau nhà hắn. Đừng nghịch, tôi đang nói chuyện nghiêm túc với cô đây. Những gì tôi nói cũng là nghiêm túc. Tại sao không nhờ bà cụ nhà mình tính? Trước khi chúng ta đăng ký kết hôn, bà cụ đã tính cho cô. Bảo rằng cô mang lại may mắn cho chồng con. Sinh con trai tài giỏi. Sinh con gái xinh đẹp thông minh. Ai lấy cô thì người đó phát tài. Bà cụ nhà ta đâu có thực sự biết tính. Bà cụ không biết tính. Cha cô đen đủi. Người mà ông ta tìm đến mới biết tính. Đều không phải thật. Tại sao không chọn lời hay mà tin? Đến chỗ cha cô uống rượu say. Ai sống với ông ta mà vui vẻ được? Còn tôi thì khác. Cô thử sống với tôi xem. Chắc chắn sẽ vui vẻ mỗi ngày. Nhưng gà vịt nhà tôi không đẻ trứng. Thật sự, nhà người ta nuôi heo đẻ cả đàn con. Nhà tôi nuôi heo chỉ đẻ được một con. Dư Xuyên trầm ngâm một lúc. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, cô hứa không đánh tôi chứ? Không cấm tôi lên giường chứ? Tớ kể cậu một bí mật. Gì cơ? Gà vịt nhà cậu không phải không đẻ trứng, mà là tớ lấy mất rồi. Không thể gọi là trộm, mà là lấy thôi. Lấy mà không xin phép mới gọi là trộm. Mẹ vợ cho phép thì đó là lấy chứ gì. Trần Khai Đức mỗi ngày đều vay tiền để uống rượu. Nhưng nhặt về cũng chẳng đến lượt Lê Hoa và mẹ cô ăn. Tóm lại, cậu tuyệt đối không phải người khác gia đình. Sau khi cậu gả sang đây, gà nhà mình sáng tối đều đẻ trứng. Đúng là mang lại may mắn cho chồng, sáng tối đều đẻ trứng. Chẳng lẽ không phải vì cậu ném pháo vào chuồng gà, khiến gà bị rối loạn sinh lý à? Chuyện đó không quan trọng. Cậu lấy trứng nhà tớ lúc nào vậy? Gà đẻ ban ngày, tớ lấy ban ngày. Ban đêm đẻ thì sao? Đợi nhà cậu tắt đèn rồi, hàng rào lại thấp, leo vào dễ như chơi. Nói đến chuyện lấy trứng, anh ta còn tổng kết được cả quy luật. Có chu kỳ quan sát. Nếu sớm nhặt được trứng, thì những ngày sau sẽ dần rời thời gian đẻ. Cho đến khi đẻ trứng giờ đến buổi tối, lúc đó phải đợi một thời gian nữa mới đẻ tiếp. Chó sao không sủa? Dám sủa à? Lê Hoa chợt hiểu ra, dân làng đều sợ nó. Huống chi là chó. Còn lợn con nhà tôi thì sao? Cũng là cậu lấy đi bán rồi à? Con lợn nhỏ trông thế nào? Cậu có biết gì bên trong không? Không biết. Anh ấy không phải người bất nghĩa. Việc phản bội mẹ vợ dù chết cũng không làm. Tớ đánh Giang Sơn này. Xem nào. Lúc đó nhà ai có lợn đẻ con cùng thời điểm với nhà mình. Lấy vai của trứng thì tớ còn chịu được.
Nhưng lấy lợn con nhà tớ thì tuyệt đối không được. Dư Xuyên đầu toát mồ hôi lạnh. Thật sự không phải tớ. Vậy là ai? Ai, vợ ơi? Cậu nhìn xem, trăng trên núi Thiên Sơn sao mà sáng thế. Lê Hoa không đáp lời. Cô tiếp tục hỏi. Cậu và mẹ tớ quen nhau à? Cậu lấy trứng, cô ấy mặc kệ. Đi thôi, mau về nhà. Tớ đói rồi. Dư Xuyên tăng tốc bước chân. Cõng Lê Hoa vội vàng chạy về nhà. Giữa đường đi ngang qua sân của Lý Hữu Tài. Nhìn đôi vợ chồng trẻ tình cảm tốt đẹp. Lý Hữu Tài khịt mũi một cái. Để cậu đắc ý chút đã. Sớm muộn gì Lê Hoa cũng bỏ cậu.